Năm 1044, hơn 1 vạn quân Đại Việt tiến xuống phương Nam. Chỉ sau một trận quyết chiến, vua Chiêm Thành tử trận tại chỗ. Đây không phải một cuộc chinh phạt bột phát nhất thời của nhà Lý, mà là đòn phản công được tính toán từ lâu, chuẩn bị kỹ lưỡng về cả quân lực lẫn thời cơ. Trong nhiều năm liền, Chiêm Thành liên tục quấy phá các vùng biên giới phía Nam Đại Việt. Họ đánh nhanh, rút gọn, bắt dân, đốt phá làng mạc rồi biến mất giữa rừng núi. Những cuộc xung đột ấy kéo dài không dứt, đẩy cả vùng biên cương vào bất ổn triền miên. Trước nguy cơ ngày càng rõ rệt, triều đình nhà Lý không thể tiếp tục phòng thủ bị động. Lý Thái Tông đưa ra quyết định dứt khoát, mang tính sống còn đối với an ninh quốc gia. Đó là tiến công chủ động, đánh thẳng để chấm dứt chiến tranh ngay từ gốc rễ. Một trận đánh không nhằm chiếm đất, mà nhằm tạo ra nỗi khiếp sợ lâu dài cho nhiều thế hệ địch. Triều đình huy động lực lượng quân sự lớn chưa từng có, tập trung sức mạnh cho mặt trận phương Nam. Quân bộ, thủy binh và đội tinh binh hộ giá đồng loạt xuất quân cùng một thời điểm. Nhà vua Thân Chinh cầm quân ra trận, trực tiếp chỉ huy toàn bộ chiến dịch từ tuyến đầu. Phía bên kia, quân Chiêm Thành vốn nổi danh thiện chiến, dày dạn trận mạc và quen thuộc địa hình rừng núi. Nhưng lực lượng của họ phân tán, chỉ quen với những cuộc giao tranh nhỏ lẻ dọc biên giới rừng núi. Họ hoàn toàn không chuẩn bị cho một cuộc quyết chiến lớn và trực diện, càng không ngờ đối phương đến để kết thúc chiến tranh. Chiến lược của Đại Việt lúc ấy đã được vạch ra rõ ràng và không để chỗ cho bất kỳ sự do dự nào. Đánh thẳng vào chủ lực, đánh nhanh để kết thúc chiến tranh trong thời gian ngắn nhất. Không sa lầy trên đất lạ, không chiếm đóng lãnh thổ, không kéo dài cuộc viễn chinh. Thủy binh Đại Việt áp sát từ mặt nước, mở đường cho đòn tiến công mang tính quyết định. Bộ binh đồng loạt đánh chính diện với đội hình chặt chẽ và kỷ luật nghiêm ngặt. Thế gọng kìm thủy, bộ dần khép chặt từng bước, siết chặt toàn bộ chiến trường trong vòng vây không lối thoát. Đội hình quân Chiêm Thành bắt đầu rối loạn, giữa khói lửa mù mịt và tiếng binh khí vang dội khắp nơi. Các tuyến phòng thủ của Chiêm Thành liên tiếp sụp đổ, khi sức ép từ hai hướng ngày càng dồn dập và tàn khốc. Quân Chiêm Thành không kịp tổ chức phòng thủ chiều sâu, trước nhịp tiến công áp đảo và không ngừng nghỉ. Chỉ một sai lầm chiến thuật trong hỗn chiến cũng đủ khiến toàn bộ cục diện đảo chiều trong chớp mắt. Giữa chiến trường rực lửa, vua Chiêm Thành tử trận ngay trong vòng vây khép chặt. Cái chết ấy khiến tinh thần quân Chiêm Thành tàn rã, hàng ngũ rối loạn rồi sụp đổ nhanh chóng. Chiến thắng năm 1044 khắc sâu uy lực quân sự, cùng ý chí thép và sức mạnh quyết đoán của triều Lý. Nhưng ở phương Bắc xa xôi, một cuộc đối đầu lớn hơn đang âm thầm hình thành. Những trang sử hào hùng ấy vẫn còn tiếp tục.